Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Học Giải Thuật cùng HPN. Bạn còn nhớ tính chất kết hợp hồi cấp 2 chứ? Chúng ta có 3 ma trận A, B và C. Chúng ta lấy A nhân B trước rồi mới nhân cho C, hoặc lấy B nhân C trước rồi mới lấy A nhân vào. Toán học khẳng định rằng kết quả cuối cùng chắc chắn giống hệt nhau. Nhưng đây mới là vấn đề. Khi ném quy tắc toán học này vào máy tính để chạy thực tế, chữ giống nhau đó lại là một cú lừa thực sự. Cùng một kết quả nhưng một cách chỉ mất chớp mắt để chạy xong, cách còn lại có thể làm sập luôn cả hệ thống của bạn trước khi nó kịp in ra đáp án. Tại sao chỉ việc chọn đặt cái dấu ngoặc đơn ở đâu lại định đoạt sự sống còn của hàng triệu phép tính nhỉ? Giờ hãy nhìn vào kích thước thực tế của chúng nha. Giả sử ma trận A có kích thước 10 x 100, B là 100 x 5 và C là 5 x 50. Nếu máy tính thực hiện theo cách đầu tiên, nhân A với B trước, khối lượng công việc chỉ vỏn vẹn 7.500 phép tính, rất nhẹ nhàng và kết thúc trong chớp mắt. Nhưng khoan đã, nếu bạn vô tình đặt dấu ngoặc vào B và C để máy tính xử lý cụm này trước, số lượng phép tính đột ngột nhảy vọt lên con số 75.000, gấp đúng 10 lần. Chỉ một sự dịch chuyển dấu ngoặc đơn bé nhỏ, khối lượng công việc đã bùng nổ. Trong thế giới lập trình thực tế, nơi các ma trận có thể lên đến hàng vạn chiều, một quyết định ngây thơ như vậy sẽ khiến toàn bộ hệ thống máy chủ của bạn bốc cháy vì quá tải nhiệt trước khi nó kịp trả về đáp án. Cái giá phải trả là cực kỳ đắt đỏ. Để hiểu tại sao lại có sự chênh lệch khủng khiếp đó, chúng ta cần lùi lại một bước và nhìn vào bản chất của việc nhân hai ma trận. Nhìn trên giấy, nó chỉ là những con số, nhưng về mặt hình học, hãy tưởng tượng mỗi hàng của ma trận thứ nhất đang trượt, xoay và khớp vào từng cột của ma trận thứ hai. Số lượng phép tính bạn phải làm phụ thuộc hoàn toàn vào kích thước của hai khối này. Cụ thể, nó là kết quả của phép nhân 3 con số hàng của ma trận đầu tiên, số cột của ma trận thứ hai và quan trọng nhất chính là cái chiều chung kết nối ở giữa. Cái chiều chung này càng lớn, khối lượng công việc càng phình to. Đó chính là cái giá bạn phải trả cho mỗi nhát cắt. Bạn có thể đang nghĩ là máy tính ngày nay siêu mạnh mà, cứ viết một vòng lặp, thử hết tất cả các cách đặt dấu ngoặc, cái nào rẻ nhất thì chọn, xong chuyện. Nghe rất hợp lý, cho đến khi bạn đối mặt với sự thật tàn khốc của toán tổ hợp. Hãy nhìn vào chuỗi 5 ma trận này. Các dấu ngoặc bắt đầu nhảy múa. Bạn ghép cặp A1 với A2 trước hay là A4 với A5 trước? Với 5 ma trận, bạn có 14 cách đặt ngoặc khác nhau. Rất dễ, nhưng số lượng cách chia này không tăng lên từ từ. Nó bùng nổ theo một chuỗi số toán học nổi tiếng mang tên số Catalan. Chỉ cần nâng lên 20 ma trận, số cách đặt dấu ngoặc sẽ vượt qua con số 1,7 tỷ. Nếu bạn dùng chiến thuật thử mù quáng này, siêu máy tính mạnh nhất thế giới hiện nay sẽ tính toán cho đến khi vũ trụ diệt vong mà vẫn chưa ra kết quả. Chúng ta bị dồn vào chân tường và buộc phải tìm ra một lối đi thông minh hơn. Giờ chúng ta quên việc mò mẫm từng dấu ngoặc đi. Hãy lùi lại một bước và nhìn toàn bộ chuỗi ma trận này từ trên cao. Dù cách đặt dấu ngoặc tối ưu có phức tạp đến đâu, thì ở phép tính cuối cùng chắc chắn nó chỉ là phép nhân giữa hai cụm ma trận khổng lồ. Nghĩa là luôn tồn tại một nhát cắt cuối cùng chia bài toán ban đầu thành hai nửa, nửa bên trái và nửa bên phải. Chúng ta gọi vị trí cắt này là K. Bây giờ, tư duy của chúng ta thay đổi hoàn toàn. Thay vì hỏi dấu ngoặc đặt thế nào, chúng ta chỉ cần hỏi nhát cắt K này nằm ở đâu là rẻ nhất. Và một khi đã tìm ra nhát cắt đó, điều kiện bắt buộc là nửa bên trái phải được giải quyết theo cách tối ưu nhất của nó, và nửa bên phải cũng vậy. Từ một bài toán vô vọng, chúng ta vừa bẻ gãy nó thành hai bài toán con nhỏ hơn, dễ trị hơn rất nhiều. Khi tiếp tục chẻ nhỏ các bài toán, một mạng lưới quyết định dạng cây bắt đầu hình thành. Nhìn lướt qua, mọi thứ có vẻ hoàn hảo đấy. Nhưng ẩn sâu bên trong cấu trúc này là một cạm bẫy tàn khốc của đệ quy thuần túy. Các bạn hãy quan sát kỹ nhánh bên trái và nhánh bên phải. Bạn có nhận ra điều gì bất thường không nhỉ? Cụm ma trận A2 x A3 này đang bị tính toán lại ở một nhánh hoàn toàn khác. Giống như việc bạn giải xong một phương trình cực khó, nhưng ngay ngày hôm sau lại đem giấy bút ra giải lại từ đầu chỉ vì quên mất kết quả. Trong một chuỗi ma trận lớn, sự lặp lại vô nghĩa này diễn ra hàng vạn, hàng triệu lần, âm thầm rút cạn tài nguyên của hệ thống. Để phá vỡ vòng lặp vô tận này, thuật toán của chúng ta cần một năng lực mà máy móc đệ quy bình thường không có. Đó là trí nhớ. Để phá vỡ vòng lặp vô tận này, thuật toán của chúng ta cần một cuốn sổ tay. Trong khoa học máy tính, cuốn sổ tay đó chính là một cái bảng. Trục dọc đại diện cho điểm bắt đầu Y,
Trục ngang là điểm kết thúc G. Một ô bất kỳ trong bảng này sẽ có nhiệm vụ duy nhất, đó là lưu giữ mức giá rẻ nhất để nhân từ ma trận thứ Y đến ma trận thứ G. Tính một lần, lưu lại và không bao giờ tính lại nữa. Nhưng để xây một căn nhà, chúng ta cần một cái móng. Hãy nhìn vào đường chéo chính của bảng, nơi Y và G bằng nhau. Điều này tương đương với việc bạn lấy một ma trận và không làm gì cả. Không có phép nhân nào diễn ra nên chi phí dĩ nhiên bằng 0. Toàn bộ đường chéo này lập tức được lấp đầy bởi các số 0. Đây chính là điểm tựa hoàn hảo để chúng ta bắt đầu giải quyết toàn bộ bài toán khổng lồ này. Chúng ta đã có một bảng tính với đường chéo bằng 0. Vậy làm sao để điền những ô còn lại nhỉ? Đây là lúc linh hồn của quy hoạch động xuất hiện. Các bạn hãy nhìn vào phương trình này. Trông nó có vẻ đáng sợ, nhưng thực chất nó chỉ là bản dịch toán học của những gì chúng ta vừa làm. Để tìm ra mức giá rẻ nhất đi từ ma trận Y đến ma trận G, chúng ta xét mọi nhát cắt K có thể xảy ra ở giữa. Với một nhát cắt K bất kỳ, tổng chi phí luôn được cấu thành từ đúng 3 mảnh ghép. Thứ nhất là chi phí tối ưu để giải quyết nửa bên trái. Thứ hai là chi phí tối ưu để giải quyết nửa bên phải. Tuyệt vời nhất là hai con số này chúng ta đều đã tính xong và lưu sẵn trong bảng. Và mảnh ghép thứ ba, chi phí để gộp hai khối khổng lồ đó lại với nhau. Cộng 3 giá trị này lại, ta có tổng chi phí cho nhát cắt K. Quét qua tất cả các vị trí K, chọn ra con số nhỏ nhất. Bảng của chúng ta cứ thế được lấp đầy, hoàn toàn tự động và chính xác tuyệt đối. Chúng ta quay trở lại với bảng tính. Đường chéo chính đã được lấp đầy bằng các số 0. Bây giờ chúng ta dịch chuyển lên đường chéo ngay phía trên nó. Đường chéo thứ hai này đại diện cho điều gì nhỉ? Nó là chi phí để nhân các chuỗi chỉ có độ dài bằng 2. Ví dụ, ma trận 1 nhân với ma trận 2 hoặc ma trận 3 nhân với ma trận 4. Với chuỗi có độ dài bằng 2, mọi thứ cực kỳ đơn giản. Bạn không cần phải đau đầu suy nghĩ xem nhát cắt K nằm ở đâu. Chỉ có đúng một vị trí duy nhất để cắt, đó là ngay chính giữa hai ma trận. Hệ thống sẽ lấy số hàng của ma trận trái nhân với chiều chung, rồi nhân với số cột của ma trận phải. Tính toán xong, con số chi phí này lập tức được ghi vào ô đầu tiên. Tiếp đó, khung quét sẽ trượt dọc theo đường chéo, lặp lại quy trình này cho tất cả các cặp ma trận liền kề còn lại. Khởi đầu luôn là bước dễ dàng nhất. Chúng ta đã tính xong các chuỗi có độ dài bằng 2 rồi. Vậy chuỗi độ dài 3 thì sao? Hãy tưởng tượng bạn đang xây một bức tường gạch. Để tính toán một ô ở đường chéo thứ 3, máy tính không cần phải tính lại từ đầu. Nó chỉ việc với tay lấy những kết quả đã được giải quyết sẵn, đang nằm chờ ở ngay các ô bên trái và bên dưới nó. Cứ như vậy, một hiệu ứng domino toán học bắt đầu lan tỏa khắp bảng tính. Đường chéo thứ 4, thứ 5. Cứ mỗi bước tiến lên, thuật toán lại tái sử dụng trí nhớ của chính mình, gộp các mảng nhỏ thành mảng lớn hơn, quét sạch mọi sự chồng chéo thừa thãi. Cuối cùng, mọi con đường đều hội tụ về một điểm duy nhất. Ô nằm ở góc trên cùng bên phải. Đây không chỉ là một con số vô hồn đâu, nó chính là mức giá rẻ nhất, tối ưu nhất để nhân toàn bộ chuỗi ma trận ban đầu của bạn. Từ hàng tỷ tỷ phép thử mù quáng, chúng ta đã thu hẹp lại và giải quyết triệt để chỉ bằng một cái bảng nhỏ bé này. Đến đây, bạn nhìn vào con số 15.125 ở góc bảng và nghĩ thuật toán đã chạy xong. Nhưng hãy nhớ lại mục tiêu ban đầu của chúng ta, trả về một mức giá rẻ nhất hoàn toàn vô nghĩa nếu máy tính không biết phải đặt dấu ngoặc ở đâu để ra được mức giá đó. Đó là lý do ngay từ đầu, song song với bảng chi phí, thuật toán đã âm thầm xây dựng một bảng thứ hai, hãy gọi nó là bảng S, là bộ nhớ của hệ thống. Mỗi khi bảng chi phí tìm ra một con số tối ưu mới, bảng S sẽ làm đúng một nhiệm vụ duy nhất, đó là ghi lại vị trí nhát cắt K đã tạo ra con số đó. Nhìn vào ô góc trên cùng của bảng S, bạn sẽ thấy số 3. Điều này có nghĩa là nhát cắt hoàn hảo nhất cho toàn bộ chuỗi nằm ở ngay sau ma trận thứ 3. Bảng S chính là tấm bản đồ kho báu. Có nó, chúng ta mới bắt đầu công việc thực sự, truy ngược thời gian. Bảng S không chỉ là một loa trận những con số, nó là một cỗ máy thời gian giúp chúng ta tái tạo lại toàn bộ quá trình chia để trị. Hãy xem cách nó hoạt động. Bắt đầu từ ô trên cùng, đại diện cho toàn bộ chuỗi từ 1 đến 6. Giá trị ở đây là 3. Điều này ra lệnh cho chúng ta là hãy đặt một nhát cắt khổng lồ ngay sau ma trận số 3. Lập tức, toàn bộ chuỗi bị chẻ làm hai nửa. A1, A2, A3 và A4, A5, A6. Bây giờ,
Áp dụng chính xác logic đó cho từng nửa để biết phải làm gì với nửa bên trái. Nhìn vào ô S13, ta thấy số 1, nhát cắt được đặt sau A1. Còn với nửa bên phải, nhìn vào ô S46, ta thấy số 5, nhát cắt rơi vào ngay sau A5. Cứ lặp lại quá trình tra cứu này cho đến khi không thể chia nhỏ được nữa. Các dấu ngoặc sẽ tự động bao bọc lấy nhau một cách hoàn hảo, không cần thử hàng tỷ trường hợp, không tốn tài nguyên vô ích. Chỉ bằng việc lần theo những dấu vết để lại trong bảng S, chúng ta đã cấu trúc xong trật tự tính toán rẻ nhất cho toàn bộ hệ thống. Bạn có thể đang tự hỏi là tôi chỉ viết web, làm app, tại sao tôi phải bận tâm đến việc nhân ma trận? Câu trả lời nằm ở công nghệ định hình cả thế giới lúc này, đó là trí tuệ nhân tạo AI. Các bạn hãy nhìn vào một mạng neuron học sâu, hàng triệu điểm kết nối, hàng tỷ tham số. Khi một mô hình AI học từ dữ liệu, nó thực hiện một quá trình cốt lõi mang tên backpropagation. Về mặt toán học, toàn bộ quá trình ánh sáng chạy ngược từ lớp đầu ra về lớp đầu vào này thực chất chính là một chuỗi nhân các ma trận đạo hàm khổng lồ. Nếu máy tính nhân chuỗi ma trận này theo một thứ tự ngẫu nhiên, hệ thống AI của bạn có thể mất hàng tháng trời để huấn luyện trên các cụm GPU tốn kém. Nhưng nhờ tích hợp giải thuật tối ưu mà chúng ta vừa xây dựng, các framework như PyTorch hay TensorFlow ép thời gian đó xuống chỉ còn vài ngày. Quy hoạch động không chỉ nằm gọn trên giấy nháp, nó đang âm thầm vận hành bên trong các trung tâm dữ liệu lớn nhất thế giới, tiết kiệm hàng triệu đô la tiền điện và tài nguyên tính toán mỗi ngày. Không dừng lại ở việc cắt giảm số lượng phép tính, giải thuật này còn mang đến một siêu lợi ích khác ở tầng phần cứng vật lý. Trong các cụm GPU hiện đại chuyên dụng cho AI, kẻ thù lớn nhất không phải là năng lực xử lý lõi, mà là tốc độ truyền dữ liệu. Chúng ta gọi đó là bức tường bộ nhớ. Lõi xử lý thì cực nhanh, nhưng việc lấy dữ liệu từ VRAM thì lại quá chậm. Khi bạn chọn đúng vị trí đặt dấu ngoặc, các ma trận kết quả trung gian sinh ra sẽ có kích thước nhỏ gọn nhất có thể. Chúng nằm vừa vặn bên trong bộ nhớ đệm SRAM siêu tốc, nằm ngay sát lõi GPU, luân chuyển chân chu mà không bị nghẽn lại. Ngược lại, một cách chia tồi tệ sẽ phình to dữ liệu trung gian, liên tục tràn ra ngoài bộ nhớ chậm chạp, tạo thành một điểm thất cổ trai bóp nghẹt toàn bộ hệ thống. Tối ưu hóa thuật toán ở đây không chỉ là viết code thông minh trên giấy, đó là nghệ thuật điều khiển dòng chảy của dữ liệu trên các phiến silicon. Thuật toán không phải là những dòng code khô khan bắt bạn phải học thuộc lòng. Nó là một lăng kính để bạn nhìn thấu cấu trúc thực sự của mọi vấn đề. Khi bạn hiểu được bản chất, một bài toán tưởng chừng như vô vọng, tiêu tốn hàng tỷ phép tính lại có thể được giải quyết triệt để chỉ bằng một vài nhát cắt thông minh. Đó chính là ranh giới giữa một thợ gõ code và một kỹ sư thực thụ đấy. Nếu bạn muốn tiếp tục rèn luyện tư duy này và nhìn thế giới khoa học máy tính bằng một góc độ hoàn toàn khác, thì bạn biết phải làm gì rồi đấy. Hãy nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những góc nhìn mới nhất. Tôi là Phúc Nguyên, cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Học Giải Thuật cùng HPN. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo nha.